you gonna develop a product or service positioning strategy. Và trong cái kế hoạch tiếp thị đó mình sẽ phát triển một cái chiến lược định vị sản phẩm. And also you're gonna develop how you're gonna penetrate the market and how you're gonna price your product. Sau đó mình cũng sẽ phát triển những cái chiến lược làm sao để mình thâm nhập vào thị trường và cái chiến lược mình sẽ định giá cho sản phẩm như thế nào. And also you're gonna develop how you distribute your products and how you're gonna sell actually your product to the customer. Và sau đó mình cũng sẽ phát triển cái chiến lược mình sẽ phân phối cái sản phẩm của mình qua như thế nào và cái chiến lược bán hàng của mình. And also you're gonna develop the partnership strategy if you need to. Và sau đó mình cũng sẽ phát triển cái chiến lược hợp tác nếu như mình cần cái sự hợp tác với đối tác khác. Next slide, please. So why do you need to develop the marketing plan? Vậy thì tại sao chúng ta cần phải phát triển cái kế hoạch marketing hay là kế hoạch tiếp thị? The marketing plan is the strategies you need to achieve goals and objectives you develop it in the beginning of the planning session. Yeah. Và cái kế hoạch tiếp thị nó sẽ là cái chiến lược giúp mình đạt được những cái mục tiêu và kế hoạch ban đầu mình đã đề ra. So this is the roadmap for your business. Vậy thì đây giống như là một cái lộ trình cho cái việc kinh doanh của mình. And also the marketing plan covers addresses for a very specific period of time, usually 1 year, 3 year, 5 year. Và cái kế hoạch tiếp thị này nó sẽ thường tập trung một cái khoảng thời gian cụ thể, ví dụ như là 1 năm, 2 năm hay là 3 năm. So without this marketing plan, most of businesses gonna be fail. Và nếu như không có kế hoạch tiếp thị này thì hầu hết các doanh nghiệp sẽ dễ dẫn đến thất bại nếu không có kế hoạch. But most oftentimes small business they don't take a time to create the marketing plan. So that is the very, very important thing to create the marketing plan. Nhưng mà hầu hết các doanh nghiệp nhỏ họ sẽ không có một cái kế hoạch tiếp thị hoàn chỉnh, thì đây là điều rất là quan trọng để mà ngay cả doanh nghiệp nhỏ cũng cần phải có một kế hoạch tiếp thị để mà thành công. So without the marketing plan, it's very similar to going to war with the blindfolded. Yeah. Nếu mà không có kế hoạch tiếp thị thì cũng giống như mình bắt đầu vào cái công việc hay là bán hàng với cái bịt mắt mà không thấy đường. Next slide. So also the reason you need to develop the marketing plan is the marketing plan gives you very clearly defined your target market. Yeah. Và một trong những lý do mà tại sao chúng ta cũng cần cái kế hoạch tiếp thị đó là nó cho chúng ta một cái xác định rất là rõ ràng về cái thị trường mục tiêu của mình. And also to develop the marketing plan, you need to know your product and services. Therefore, you can create the real effective marketing slogan or marketing messages. Yeah. Và để cái kế hoạch tiếp thị hiệu quả thì mình cũng phải cần biết hiểu rất là rõ về cái giá trị sản phẩm dịch vụ của mình và có tạo ra một cái thông điệp phù hợp để mà cái kế hoạch tiếp thị đó nó hiệu quả với cái sản phẩm đó. Since the marketing plan also include the tactics of a sales strategy or marketing strategy, it provides a focused and a very systematic approach to the market strategy. Yeah. Và vì cái kế hoạch tiếp thị đó nó cũng mang tính chất rất là chiến lược, rất là chiến thuật về cái kế hoạch cái chiến lược bán hàng, cho nên là nó sẽ có định hướng và tập trung cái phương hướng cho cái chiến lược của cái thị trường. Okay, next slide.
This is a kind of detailed list of the marketing plan content. Đây là một cái như là một cái danh sách chi tiết về những cái nội dung sẽ có trong một kế hoạch tiếp thị. But basically, what you need to address in the marketing plan is your product and your product's price and how you're going to distribute your products and how you're going to promote your product. So there is a four things in your marketing plan: product, price, place, and promotion. Yeah. Nhưng mà về cơ bản thì sẽ có 4 cái nội dung chính mà mình cần phải nhấn mạnh và hiểu, đó là về 4 cái chữ B, đó là về sản phẩm của mình là gì, price về định giá, cái giá tiền của sản phẩm, thứ tư là cái phân phối, để phân phối ở những cái nơi nào, place, rồi cuối cùng là promotion, là mình sẽ quảng bá bán hàng tiếp thị cái sản phẩm đó như thế nào. 4 cái chữ P chính trong cả kế hoạch tiếp thị này. Okay, next slide. Next slide. So when you develop the marketing plan, there are a few things you need to consider. Yeah. Và khi mình phát triển kế hoạch tiếp thị thì sẽ có một số cái chi tiết mình cần phải xem xét. The first thing you need to consider is inside issues of your company. Cái điều đầu tiên mình cần phải xem xét đó là chi tiết về cái tình hình hiện tại doanh nghiệp của mình. To clarify the inside issues, you need to know clearly about your products and services. Yeah, và để xác định những cái vấn đề bên trong doanh nghiệp hiện có thì mình cần trước tiên phải hiểu rất là rõ về cái sản phẩm dịch vụ của mình trước. And also, you need to address what kind of challenges are you gonna have in generating new clients or the customers. Yeah. Và sau đó là xác định những cái thử thách mà mình sẽ có trong việc phát triển những các khách hàng mới. Second thing you need to consider is outside factors. Và điều thứ hai mình cần phải xem xét là những cái yếu tố ở bên ngoài. Such as who's going to be your target customer. Ví dụ như là ai sẽ là cái khách hàng mục tiêu của bạn. So you need to determine how your products or services gonna help people. Vậy thì mình cần phải xác định là cái sản phẩm của mình nó sẽ giúp ích cho khách hàng hay là những người xung quanh mình như thế nào. And the last week we discussed about how you're gonna segment your target market. So using that information, you need to address how you're gonna regroup the target markets. Thì tuần trước mình cũng đã nghiên cứu rất là kỹ về cái phần là làm thế nào để mình chia phân khúc cái khách hàng mục tiêu của mình. Thì vào cái phút kế hoạch tiếp thị này mình sẽ cần phải tập trung chia lại các nhóm để mình tập trung vào thị trường mục tiêu. So once you addresses these inside and outside issues, then you need to consider what kind of strategies, marketing strategies you're gonna employ. Yeah. Và sau khi đã xác định các vấn đề đang có ở bên trong và bên ngoài doanh nghiệp thì mình sẽ bắt đầu xác định cái chiến lược kế hoạch tiếp thị nào mình sẽ áp dụng. Okay, next slide. So the last week we discussed a little bit about marketing strategies. With that basic information, now you need to determine exactly what kind of tactics you're gonna employ for your marketing. Yeah. Tuần trước thì mình khi mà mình đã nói một ít sơ lược về cái chiến lược tiếp thị, thì theo tuần này mình sẽ nói về chính xác cái chiến thuật tiếp thị nào mình sẽ áp dụng, mình sẽ sử dụng. And the last week we also discussed about
defining your goals and objectives, marketing goals and objectives. So you need to connect those goals and objectives to your specific marketing tactics. Yeah. Và tuần trước mình cũng đã xác định những cái mục tiêu về cái cách tiếp thị của mình. Thì về cái tuần này mình sẽ bắt đầu có sự kết nối về cái chiến thuật tiếp thị với những cái kế hoạch, những cái mục tiêu đó trong cái kế hoạch tiếp thị của mình. Once you made the decision on the marketing tactics, then you need to consider how much your marketing campaign is going to cost. Yeah. Và sau khi mình đã quyết định được cái chiến thuật tiếp thị nào mình sẽ sử dụng, thì mình cần phải xác định cái chi phí mình sẽ bỏ ra cho cái chiến thuật tiếp thị đó. So usually the good and effective marketing tactics include the three basic components. Yeah. Và thường thì một cái chiến thuật tiếp thị tốt và có hiệu quả nó sẽ có ba cái thành phần. Those three components is first one is attracting. How you're going to attract the new customer? Yeah. Cái thành phần đầu tiên đó là bạn sẽ thu hút cái khách hàng của mình như thế nào. The second component is how you're going to convert the competitor's client. Và cái thành phần thứ hai là làm thế nào mình sẽ chuyển đổi cái khách hàng của đối thủ thành khách hàng của mình. So basically converting your competitor's customer to your customer. That's a conversion. Yeah. Cái nghĩa của chữ chuyển đổi là làm sao để thuyết phục chuyển đổi cái khách hàng đang sử dụng sản phẩm của đối thủ sang sử dụng sản phẩm của mình. And third one is the strategy, how you're going to retain your current customers. Và yếu tố thành phần thứ ba là mình sẽ giữ chân khách hàng như thế nào sau khi đã có hai cái thành phần trên. So those are the three the basic components the good marketing tactics have to have, like attraction, conversion, and the retention. Và đó là ba cái thành phần cơ bản một cái chiến thuật tiếp thị hiệu quả cần phải có, đó là thu hút, chuyển đổi và giữ chân khách hàng. Ba cái thành phần cơ bản đó quan trọng. And the next okay, I think this is the no, it's okay. Go back. All right. So once you have all those things, then you need to think about how you're going to execute your marketing plans. Yeah. Sau khi mình đã có những cái có phần trên rồi, mình sẽ bắt đầu nghĩ làm thế nào mình sẽ thực hiện, đưa vào hoạt động cái kế hoạch tiếp thị của mình. So just having a plan is easy, but actually carrying out that campaign is a very challenge. Yeah. Vậy thì có một cái lập ra cái kế hoạch thì nó rất là dễ, nhưng mà làm sao để thực hiện để đưa nó vào hành động được, đưa vào hành động được cái chiến dịch đó thì đó là chuyện nó thách thức hơn nhiều. So there is so many marketing choices out there, so you actually need a plan for determining the best of action. Yeah. Và rõ ràng là có rất là nhiều cái lựa chọn để mình về các cái marketing hay là cái cách để mình tiếp thị, cho nên là rõ ràng là rất quan trọng mình đã lập kế hoạch để lựa ra một số cách nhất định để mình áp dụng. Okay, next slide. So actually I mentioned it, there is three basic things that you need to put it in the marketing plan, the attraction, conversion, and retention strategy. Yeah. Mình như tôi đã nói là có ba cái thành phần thiết yếu của mình cần phải có những kế hoạch tiếp thị về cái ba cái yếu tố là thu hút, chuyển đổi khách hàng và khách hàng. So this is a little bit more details to expand those three components. Và đây là những cái chi tiết về cái thông tin mở rộng hơn
từ ba cái thành phần chính của kế hoạch tiếp thị đó. The five essential things the marketing plan should have. Năm cái thành phần thiết yếu, năm cái phần thiết yếu mà một cái kế hoạch tiếp thị nên có. I mentioned it this SWOT analysis many times. Tôi đã nói về cái phân tích SWOT này rất là nhiều lần rồi. So you need to have this situation analysis, including SWOT analysis, as a part of your marketing plan. Mình cần có cái sự phân tích SWOT này, các cái phần phân tích SWOT này như là một phần chính, phần quan trọng của cái kế hoạch tiếp thị. And also during your market research process, you developed the target customer profile, and also you develop the target market profile. Yeah. Và trong cái quá trình mình phân tích thực hiện cái quá trình là phân tích cái thị trường, thì mình cũng song song đó mình phát triển cái hồ sơ cái thị trường mục tiêu của mình. So detailed target market profile is one of the component you should have in your marketing plan. Và một cái hồ sơ thị trường mục tiêu chi tiết về những cái nội dung là một phần mình cần phải có trong cái kế hoạch tiếp thị. And also in your marketing plan, you should have a set of clear marketing objectives. Và trong cái kế hoạch tiếp thị của mình cũng phải có một cái bộ những cái mục tiêu tiếp thị rõ ràng. I mentioned it last week. These marketing objectives should be very clearly defined and measurable. Và tôi đã nói trong cái tuần trước là những cái mục tiêu này nó cần phải rất là dễ để xác định và đo lường được. So you have to have very specific objectives like the total market share, like a percentage. Nên mình cần phải có những cái mục tiêu rất là cụ thể, như là cái thị phần mà mình muốn chiếm trên thị trường là bao nhiêu. And also you need to include the total number of target customers like 10,000, 20,000. So you have to have some specific numbers. Và mình sẽ có những cái con số về cái khách hàng mục tiêu mình sẽ muốn có, ví dụ như 10.000 khách hàng, 20.000 khách hàng, mình cần phải có những cái chỉ số, con số cụ thể đó. Next slide. And again, you need to determine what kind of strategy you're going to employ in your marketing plan. Rồi mình lặp lại một lần nữa, mình cần phải xác định cái chiến lược tiếp thị mình sẽ áp dụng cho cái kinh doanh của mình. So again, your marketing plan should address four things: your product and your product's price, and how you're going to distribute your product, and how you're going to promote your product. So product, price, place, promotion. These four things is the basic components of your marketing plan. Tiếp thị của mình cũng phải đảm bảo có 3 cái phần chính, là 4 cái chữ P ở trong marketing rất là phổ biến, đó là sản phẩm, giá thành là price, địa điểm là place, cái địa điểm phân phối các sản phẩm này đặt ở đâu, và khu vực promotion là những cái về quảng bá, khuyến mãi. And also, as a part of your marketing plan, you need to create some sort of financial plan. Và trong cái kế hoạch tiếp thị nó cũng có một cái phần mình cần phải tạo một cái kế hoạch về tài chính. Yes. Are you done? Yeah, yes. Oh, okay. So this financial plan is about to projecting your potential sales and potential volumes of the sales and potential expenses of your operation. Yeah.
Và trong cái hoạch tài chính này nó sẽ dự kiến cái doanh số bán hàng mình sẽ bán là bao nhiêu, dự kiến về những cái chi phí cho một cái sản phẩm, hay là mình sẽ tính phí cái gì trong cái sản phẩm đó. Yes. So plan, you need to do break-even analysis. Yeah. Và đối với kế hoạch tài chính phải thực hiện cái phân tích hòa vốn. Does anybody know what the break-even analysis is? Yeah. Các anh chị trong lớp mình ở đây có ai biết về cái phân tích hòa vốn, break-even analysis là cái gì không ạ? Everybody knows? Dạ mọi người có ai biết không? Các anh chị chủ doanh nghiệp ở đây. Phân Đối tích với phân tích hòa vốn thôi, chứ còn phân tích theo cái công cụ như thầy nói thì không. Hay là nói chung là mình kiểm tra lại thứ đó là mình dư bao nhiêu, thiếu bao nhiêu hay là sao chị anh? Dạ. Hòa vốn năm nay mình làm tiếp nữa không, hay là nếu mà nó bình bình vậy thôi mình phá sản mình bỏ làm việc khác có thể. Yeah. Everyone know the idea of analyze like the cost when we like get a return on investment we put, but they don't know exactly the tools, the exact tools, professional tools to apply in this. But yeah. E, can you show that the files I just uploaded in the chat, the example file? Okay, let me open. I sent you. Okay. Okay, so yeah, that one. This is a break-even analysis. Everybody knows the concept is the concept is the total cost is equal to the total revenue, so there is no profit. Và đây là cái ví dụ cho cái phân tích hòa vốn của mình đang nói tới, đó là cái điểm mà cái tổng chi phí nó bằng với lại tổng của doanh thu, nghĩa là nó sẽ chưa tạo ra cái doanh thu lợi nhuận nào hết, nhưng mà nó hai cái chi phí và cái doanh thu nó hòa nhau ở cái điểm đó. So this is a very simple example I gave you here. Let's say the one cup of coffee you sell at the price of $1, and the cost of the selling that the one cup of coffee is, the coffee bean cost is 50 cents, and the labor cost to make the one cup of coffee is 50 cents. So let's say if you sell the 100 cups of coffee, then the total revenue is $100. And at the same time, the total cost is $100 as well. Yeah. So there is no profit. Yeah. Ví dụ như là giả sử như là một cái ly cà phê với giá là $1, thì cái chi phí cho những cái hạt cà phê đó là chiếm 50 đồng trong cái giá đó, và cái chi phí về cái nhân lực tiền công của cái ly chi phí đó, thì khi mà bán 100 ly cà phê thì cái doanh thu lại đúng là $100, và ngược lại cái chi phí nó cũng bằng như vậy, thì cả cái chi phí bỏ ra và cái doanh thu nó bằng với nhau, thì đây là cái điểm mà hòa vốn của mình nói tới. So the break-even point is selling 100 cups of coffee. So that 100 cup is the break-even point. Dạ, vậy thì cái điểm hòa vốn là ở cái điểm là bán đúng cái doanh thu là $100, thì ở tại $100 đó là cái điểm hòa vốn. So bottom left of the slide, they give you a equation, so you can create the Excel spreadsheet using this formula. Then you have tools to develop the break-even point analysis.
Yeah. Và ở cái bên góc trái là cái công thức cho cái phân tích hòa vốn này, thì mình phải áp dụng nó trong cái bảng Excel để mà cái bảng tính Excel để mà tính ra cái phân tích hòa vốn đó. Thì chắc là để coi dịch lại cái công thức này cho mọi người bằng tiếng Việt. So if you need to know about more details, I think this is a very simple thing. So you can go to the Google link to find the break-even analysis, or you can look for some accounting books. It's a very concept, very easy to understand. Dạ, và nếu như mình muốn áp dụng sâu hơn, mình hay lên Google search về cái phân tích hòa vốn này hay là cái analysis break even đó, thì nó rất là một cái, hoặc là những cái chiến thuật kỹ thuật về kế toán, thì đây thì break even, kế hoạch hòa vốn này là một cái phân tích rất là cơ bản và dễ hiểu để áp dụng cho doanh nghiệp của mình. So even you doing a very small business, you need to understand the basic concept of break-even point. Dạ, và kể cả khi cái doanh nghiệp của mình nó quy mô nhỏ thì mình cũng cần phải hiểu về cái phân tích hòa vốn này. Okay, let's go back to the original slide. Yeah. Okay, no, the other one. Next. No, yeah, this one. So once you develop that kind of consider those basic fundamentals of developing marketing plan, now you need to develop the marketing goals and objectives. Dạ, và sau khi mình đã thiết lập những cái nền tảng cơ bản cho cái kế hoạch kinh doanh rồi, ở những cái bước trước, thì mình sẽ bắt đầu xác định cái mục tiêu của cái marketing của mình, hay là cái mục tiêu tiếp thị của mình. Again, you need to develop very specific metric-oriented the marketing goals. Yeah. Thì mình cần phải phát triển những cái mục tiêu tiếp thị nó có thiên hướng rất là rõ ràng về những cái chỉ số hay là thông số. On this example, on the right bottom of the slide, this example shows very specific by the year term, first year, for 3 years, 5 years, 10 years, and there is a very specific objectives to achieve. How much revenues you're gonna plan to achieve, and how many employees you are going to hire. So this is a very specific achievable goals, metric-driven goals and objectives. Yeah. Và như cái góc bên tay phải của mình là một cái ví dụ về một cái kế hoạch mục tiêu tiếp thị mà nó rất là cụ thể về những cái thông số cho từng 1 năm, 3 năm hay là 10 năm, sẽ có cái doanh thu với con số là bao nhiêu, cái nhân viên cần để mà thực hiện đạt được cái doanh thu đó, và những cái con số nó thiên hướng về cái chỉ số là rõ ràng để xác định mục tiêu tiếp thị nó mang tính là có thể đo lường được và nó cụ thể. So for the big sized companies, you may need to develop the long-term goals like a 10-year goal. But for small-sized companies, you need to develop at least the first year objectives and at least for 3 years of midterm objectives. Yeah. Với đó những cái công ty mà có quy mô lớn thì cần phải cái xu hướng cần phát triển cái mục tiêu 10 năm. Nhưng mà đối với những công ty quy mô nhỏ hơn, mình có thể có bắt đầu từ kế hoạch là mục tiêu là một năm hay là 2 năm, 3 năm. Next slide, please. So when you develop the marketing goals, and you need to be smart about it. Yeah. Và khi phát triển cái mục tiêu tiếp thị của mình thì mình cần phải thông minh về cái mục tiêu đó, hay là cái công cụ là cái smart về cái mục tiêu đó. Yeah, the Dr. Cho likes this kind of acronyms, and so I developed the one here, SMART.
Yeah. Thì giáo sư Châu rất là thích những cái cụm từ mà nó bắt đầu bằng chữ cái đầu tiên và nó gộp lại một cái từ. Thì đây là một trong những cái công cụ làm smart. Nó lấy từ những cái chữ cái đầu tiên của 4 cái từ khóa, của 5 cái từ khóa. So what that SMART means is your marketing goal has to be very specific, has to be measurable, and also has to be motivational, aspirational, and also objectives and goals should be realistic to achieve. And at the same time, you need to develop the goals as a time bound, like 1 year, 2 year, 3 year. Yeah. Vậy thì thông minh hay là smart về cái mục tiêu nó sẽ là cụ thể, và cái mục tiêu đó đo lường được, và mục tiêu đó có cái truyền cảm hứng được, vậy là có cái khát khao, và cái mục tiêu đó nó sẽ thực tế thực hiện được, và cuối cùng là có một cái giới hạn cụ thể về thời gian. Okay, next slide. So once you develop the goals and objectives, then you need to develop how you're going to position your products in the market. That kind of positioning strategy you need to develop. Yeah. Và cuối cùng là sau khi mình đã có một cái những mục tiêu rõ ràng đó, bắt đầu mình cần phải có một cái chiến lược mình định vị cái sản phẩm. So product positioning is the identity and the value of your company's products and services. Vậy thì định vị cái sản phẩm có nghĩa là cái sự nhận dạng về cái sản phẩm đó, về cái giá trị của cái sản phẩm đó. So the product positioning strategy is defined with a set of customer needs and brand identities, and also your product's quality. Yeah. Vì thì định vị cái sản phẩm đó nó được dựa trên về cái nhu cầu khách hàng, dựa trên về cái nhận diện của công ty, cái hình ảnh của cái nhận diện định dạng của công ty. Yes. You done? Yes. Okay. All right. So you need to address your customer's need, and also at the same time you need to address how you're gonna distribute your products to the customers. Yeah. Mình về thì cái định vị sản phẩm, cái sản phẩm của mình nó cần phải đáp ứng được cái nhu cầu khách hàng. Mình phải xác định được mình sẽ phân phối cái sản phẩm đó như thế nào. So to develop the positioning strategy, you also need to identify your specific the target market segmentation. Yeah. Và để thực hiện cái chiến lược định vị sản phẩm này, mình cũng phải bắt đầu với xác định cái phân khúc thị trường mục tiêu của mình cụ thể. So this is the right corner and the bottom of the right side. This shows kind of the one example of a product positioning. If your product has very high quality and high price, then your products are going to be upper the right side of corner. Yeah. Và ở bên góc tay phải của mình là cái ví dụ về cái định vị sản phẩm. Ví dụ nếu như mà cái sản phẩm đó nó nằm ở cái phân khúc là giá cao và chất lượng cao, thì nó sẽ rơi vào cái khoảng vùng là cái góc phải theo cái hình ảnh đồ thị đó. So basically your product positioning strategy is decided based on your product's quality and the price. Yeah, vậy thì cái định vị sản phẩm này nó dựa trên yếu tố là cái
chất lượng của sản phẩm và cái giá thành của nó sẽ định vị sản phẩm và cái phân khúc và cái phân khúc nào. So I gave you the files. In that file, there is two examples of a product positioning strategy. Dạ, So, và tôi cũng đang và tôi cũng đã gửi cho mọi người hai cái file về hai cái ví dụ về cái chiến lược định vị sản phẩm. So you can read the examples after. Dạ, và và sau đó mọi người có thể đọc hai cái ví dụ đó. Okay. So this is another examples of product positioning. I think everybody knows what the Tesla product is. Yeah. Và đây là những cái ví dụ khác về cái chiến lược định vị sản phẩm, và chắc là mọi người cũng đã biết về cái sản phẩm hay là cũng nghe về cái sản phẩm của Tesla. So the Tesla is a very expensive electric car compared to the Toyota Prius is the reasonable priced kind of a middle section of a product car. So comparing these two, one Tesla is positioning high quality and a high price, but the Prius is the medium quality and the medium price. So these are two different positioning. Yeah. Và ví dụ như Tesla là định vị sản phẩm ở cái phân khúc là chất lượng cao và rất đắt tiền, giá cao, và so với cái rất là khác biệt với cái chiếc là Prius của Toyota là định vị ở cái phân khúc là chất lượng trung bình và giá thành thấp. Okay, next slide. Here is another example. I'm not sure whether you guys have a Taco Bell and Chipotle in Vietnam. We don't have. Dạ, và đây là. Oh, you don't have it? Yeah. So đây là cái ví dụ một hai cái doanh nghiệp khác mà chạy Việt Nam của mình thì chắc là mình chưa có cái thương hiệu là Taco Bell này với Chipotle này. Yes, continue, please. So the Taco Bell is a very Mexican fast food. Is also fast food, but is a very high quality. Go ahead, translate. Yeah, the internet kind of interrupt in the middle. Can you repeat the sentence? Sure. The Taco Bell is a fast food with the very cheap price. You can see 98 cents one taco. Compared to Chipotle is like almost $10 for the similar thing, but very high quality. So there is a different positioning. Yeah. Vậy thì hai cái thương hiệu này đối với cái Taco Bell đó là thức ăn nhanh và nó định giá và giá thành cũng rất là thấp, chỉ có 89 đồng thôi, nhưng 89 cent thôi. Nhưng mà đối với Chipotle thì cái sản phẩm của nó tương tự với Taco Bell, nhưng mà giá thành nó cao hơn rất là nhiều, 10 đô một cái sản phẩm của nó, nên là nó cùng một phân khúc nhưng mà định vị ở cái giá thành cao hơn, chất lượng cao hơn. So the Taco Bell's positioning is based on the price, but Chipotle's positioning is based on the quality. Yeah, vậy thì cái định vị của Taco Bell là tập trung ở giá thành cạnh tranh, và cái định vị của Chipotle là tập trung ở chất lượng cao.
Next slide. So once you make a decision on your product positioning, then you need to decide what kind of a price you're going to put on your products. Và sau khi mình đã thực hiện cái đánh giá về cái định vị sản phẩm thì mình sẽ quyết định mức giá mình sẽ định giá cho sản phẩm là bao nhiêu. So to put the right price, there is a one method you can use, like this one. Để mà định giá đúng và phù hợp với giá trị thì mình có một cái chiến lược mà mình có thể áp dụng, đó là cái công cụ của bên này, cái bên góc phải. So you decide the ranges of price. Vì cái công cụ này mình xác định một cái nhiều cái khoảng giá ở nhiều cái khoảng khác nhau. So first you set the minimum price and the maximum price, and between this minimum and maximum price, you slice it like 5 different prices. Thì cái công cụ xác định giá này mình sẽ xác định cái phần giá thấp nhất mà mình có thể bán và cái giá cao nhất, và giữa cái mức giá cao nhất và thấp nhất này mình sẽ có 3 cái mức giá vẽ nhỏ ra nữa, và mình sẽ quyết định cái giá trong cái khoảng đó. So once you have these prices, different prices with the maximum and the minimum and in between, then you may try to justify all these different prices using some Google consumer survey tools. Và sau khi mình đã có cái khoảng giá cao nhất và thấp nhất và 5 cái khoảng giá trung bình của cái khoảng đó, thì mình có thể bắt đầu sử dụng cái khảo sát người tiêu dùng của Google để xác định cái khoảng giá nằm trong 5 cái mức ở giữa đó. So when you make a final decision on the right price, you have to consider the price is the value of the product to the customer. You need to remember that. Và sau khi mình đã xác định cái mức giá phù hợp với sản phẩm đó, thì mình cần phải ghi nhớ về cái giá trị mà khách hàng sẽ nhận được so với cái mức giá đó. So when you pricing your product, you need to avoid the competing on price with the competitors. Và khi mà mình định giá thì hãy ghi nhớ là mình sẽ không cạnh tranh về giá đối với đối thủ. So next slide. Again, when you make your pricing strategy, you need to consider whether your product can be bundled together, or whether you can offer some discount, or whether you can use some kind of coupons. So you need to consider all these factors. Và đồng thời trong cái quá trình mình định giá cũng xem xét về những yếu tố như là ngoài cái định giá bao nhiêu thì như là cái sản phẩm nó sẽ được bán theo kiểu là một cái pack, hay là mình sẽ cho những cái chiết khấu, cho những cái giảm giá hay là phiếu giảm giá. Mình cần phải cũng có xem xét những cái đó khi mà định giá cái sản phẩm. Okay, next slide. So these are the 5 different pricing strategy. It sounds like very strange to you if you are not familiar with these terms, but it's a very simple concept and easy to understand. Thì đây là 5 cái cách thức, cái công cụ định giá. Thì cái nghe có thể là mới lạ với mình, nhưng mình không có quen thuộc với lại những cái cụm từ cách thức cái công cụ định giá này. The cost plus pricing is the simplest one and the most often used, is the commonly used strategy. Đầu tiên với cái định giá cộng chi phí là cách thức mà nó phổ biến nhất và được sử dụng nhiều nhất, và cái cách đơn giản nhất
mọi người thường hay áp dụng khi mà bán một cái sản phẩm. So this is just putting, adding your profit margins onto your cost. Đây chỉ là cái cộng cái lợi nhuận mong muốn vào cái chi phí ban đầu của mình. Cái cách thức của định giá cộng chi phí là chỉ là cộng cái lợi nhuận mong muốn vào cái chi phí ban đầu. And competitive pricing, another strategy is competitive pricing. This is based on what the competition charges. Và đối với cách thức định giá cạnh tranh hay là competitive pricing là nó được định giá dựa trên đối thủ, dựa trên cái giá thành của dựa trên cái giá trị mà đối thủ đang bán. And another pricing strategy is a value-based strategy. Và một cái cách thức định giá khác đó là định giá dựa trên giá trị. So this is a little bit complex method. Và đây là cái cách định giá nó hơi một cái khái niệm nó hơi phức tạp một xíu. So using this strategy, the price is decided based on how much the customer believes the product's value. Thì cách thức này thì nó định giá dựa trên cái cảm nhận của khách hàng về cái giá trị mình đang bán là ở mức độ như thế nào. And price skimming is I don't know whether this is going to be used for a small business, but this is another strategy. It's based on the setting a high price and then going down a little bit by little. Và cái định giá hớt ván hay là price skimming thì tôi không chắc là nó có áp dụng với cái doanh nghiệp nhỏ hay không, nhưng mà cách thức của nó là đặt giá bán cao ở ban đầu, sau đó hạ giá dần khi mà thị trường phát triển. And penetration pricing strategy is opposite of price skimming. Và đối với cái cách định giá thâm nhập hay là penetration thì nó ngược lại hoàn toàn với cách là skimming, hớt ván, nghĩa là so it starts with the very low price and then gradually pumping up the price. Và bắt đầu ra mắt một cái giá thành thấp, nhưng mà sau đó để tham gia thị trường cạnh tranh, nhưng sau đó tăng dần giá về sau này. Okay, can you show the other slides? The other slide? Yeah, the other slide I sent you. Oh, in the chat? The other one, yeah. An example for module 5? Yeah. The next one. It's loading right now, so. Oh, okay. Maybe it's easier to for me to share the screen. Is it easier? I think it would be faster. Okay, all right. Let me do that then. This is an example of the cost plus pricing strategy. Và đây là cái ví dụ cho cái phương cách định giá, cái cách thức định giá là cộng chi phí. Does everybody knows the difference between the profit margin and the profit markups? Mọi người có biết cái chúng ta đã có biết cái sự khác biệt giữa cái lợi nhuận margin hay là cái lợi nhuận profit margin và cái profit markup không? Everybody know? Có ai biết ở đây chuyên về sale mình biết, mình bật la lên để mình thấy hiểu. Okay, the profit markup is whatever your cost is and whatever your selling price, between the difference between the selling price and
your cost of a product. That's the profit markups. That is a profit markup. Yeah, that's a profit markups. Yeah. Can you repeat that again? Okay. The profit markup is the difference between the selling price and the product cost. Yeah. Và cái profit markup là cái sự khác biệt giữa cái giá bán và cái chi phí, tức là cái khoản khác biệt giữa cái giá bán và cái chi phí, kiểu như là cái lợi nhuận được cộng thêm từ cái chi phí khi bán ra cái sản phẩm đó. So this is the profit. The markup is, let's say in this example, the product cost is $100 and selling price is $200. So there is a profit margin about $100. Yeah. Ví dụ như là trong cái bảng tính đó, là cái giá của cái chi phí cho cái bán cà phê đó là $100 và cái giá bán ở phút sau cùng là $200, vậy thì cái biên lợi nhuận cho cái sản phẩm đó là $100. So the profit margin is 50% compared to the profit markup is 100%. Yeah. Vì thì cái vậy thì cái biên lợi nhuận so với cái giá bán đó là chiếm 50%, so với cái profit markup là 100%. Everybody knows, understand the difference? Yeah. Mọi người mình hiểu cái sự khác biệt giữa cái profit margin và cái profit markup vậy. So the markup is for the $100 cost, you put the $100 markup, so that's 100% markup. Yeah. Ví dụ như đối với cái giá cái giá chi phí là $100 thì mình đặt thêm 100% cái tiền đó bán gấp đôi lên thì nó 100% cái lợi nhuận nó lên. But the profit margin is 50%. Yeah, nhưng mà cái lợi nhuận nhận được đó là chiếm 50% trên cái tổng tiền $200 đó thôi. So you need to clearly understand the difference between the profit markup and profit margin. Yeah, thì mình cần phải xác định rõ giữa cái biên lợi nhuận đó và cái lợi nhuận như là kê lên. So when you start your business, you need to differentiate the difference between these markup and the margin thing. Yeah, vì khi mình bắt đầu cái kinh doanh trong doanh nghiệp của mình thì mình cần phải xác định được cái sự khác biệt giữa cái lợi nhuận, biên lợi nhuận và cái lợi nhuận kê lên này, profit margin, profit markup. Mình có thể search trên Google sẽ giải thích rất là rõ cho mình về cái khái niệm này. So if you don't understand, then you need to go back to Googling or go back to the accounting books and study a little bit more on this. Và nếu mình chưa hiểu đủ sâu thì có thể lên Google học thêm về cái khái niệm này, rồi hay là những cái sách về kế toán để mình hiểu về quản trị cái tài chính, cái định giá tốt hơn. Okay, let's see. Now I'm having. Okay, let's show another example since you are on that. Yeah, the value-based pricing. This is an example, a little bit complex, but I will just explain. Then later on, if you don't fully understand this value-based pricing, you need to do the self-study a little bit. Cái khái niệm định giá dựa trên giá trị này nó sẽ phức tạp hơn một chút,
và sẽ giải thích qua về cái cách định giá này. Và nếu như mà chúng ta vẫn chưa hiểu sau đó, mình có thể nghiên cứu sâu hơn trên internet, Google tìm hiểu. So this is an example. Let's say a company A, they have a new 65-inch LED TVs about to market. Yeah. Ví dụ như cái công ty thương hiệu A này, họ chuẩn bị ra mắt một cái TV màn hình LED 65 inch chuẩn bị ra mắt thị trường. And the competitor company B, they recently introduced a 60 inches TV for $799. Yeah, và cái đối thủ gần nhất của họ là công ty B, thì cũng gần đây vừa mới ra mắt một cái TV 60 inch với giá là 799 đô. So brand A, this company A, trying to price their new 65-inch TV's price based on the competitors company B's 60 inches TV. Yeah. Thì cái công ty A này họ sẽ định giá dựa trên cái giá trị của đối thủ gần nhất của họ cho cái TV 60 inch, cái inch nhỏ hơn. But the company B doesn't have exact size at 65 inches TV. Instead, they have a 60 inches. Yeah, nhưng mà cái công ty đối thủ thì họ không có cái TV màn hình lớn hơn, họ chỉ dừng lại ở cái cỡ là 60 inch thôi. So company A, they did a little bit the research, market research, and did a survey. And let's say they come up with the solution that the customers are willing to pay $150 more for the bigger screen. Yeah. Thì cái công ty A họ thực hiện một cái nghiên cứu hay là khảo sát xem là khách hàng có sẵn sàng chi trả thêm 150 đô để mà so với cái giá 799 của đối thủ để mà có một cái màn hình kích cỡ lớn hơn là 5 inch. So the company A, they decided their 65 inches TV's price will be $799 plus 150. So they decided their price will be $949. Yeah. Vậy thì sau khi mà đúc kết được cái nghiên khảo sát đó thì họ định giá cái sản phẩm là cái sự chênh lệch giá tiền đó là 150 đô và cái giá thành định giá dựa trên giá trị của TV công ty A nó sẽ được định giá là 949 đô, mắc hơn 150 đô so với công ty đối thủ. But what if the company B, they decided to sell their 60 inches TV for $399 instead of $799? You want me to say again? Yeah. I see the red line button. Yeah. Nhưng mà nếu mà công ty B họ chỉ quyết định là bán cái TV của họ với giá 399 thay vì 799 thì công ty A cũng chỉ có thể gọi là định giá cái sản phẩm bán ra của họ 150 đô mắc hơn như là cái giá 799. So in that case, what's gonna be the price of 65 inches? Và trong cái trường hợp nếu như mà công ty A họ không bán mức giá 70, công ty B đối thủ họ không bán mức giá 799 nữa nhưng mà họ chỉ bán với giá 399 thôi thì cái giá sản phẩm của công ty A là bao nhiêu? Does company A's price gonna be still $949? Yeah. Nếu mình đang nói là cái cách sử dụng định giá dựa trên giá trị chênh lệch 150 đô đó thì nếu công ty B bán 399 đô thì cái công ty A còn bán với giá 949 đô ban đầu nữa không? Or the company A's price gonna be $549? Hay là giá của công ty TV công ty A nó sẽ giảm xuống còn là 549 đô.
Does anybody has an answer? Mọi người có câu trả lời thì mình bật la lên sau khi tính toán cái cách định giá dựa trên giá trị này. The choice between a 549 or 949. Yeah. Và cái quyết định giá bán dựa trên 949 đô và 549 đô. No answer? Mình cứ bật lại lên trả lời cho giáo sư về cái trong trường hợp là nếu công ty B họ giảm giá từ 799 xuống 399 và cái sự chênh lệch giá trị giữa con TV B và A nó vẫn chênh lệch nhau 150 đô dù là có tăng hay giảm, thì giá công ty A sau khi giảm là sẽ bao nhiêu? So since the company B, they priced their TVs at $399, and company A's new TV, 65-inch TVs, gonna be $549, not $949. Yeah. Vậy cái kết quả sau cùng là bởi vì công ty B đã lựa chọn bán giá thấp hơn là 399 thì công ty A cũng phải hạ giá thành sắp xuống là còn 549, không còn là giá 949 ban đầu nữa, vì cái mức độ chênh lệch giá trị nó vẫn chỉ là 150 đô mà thôi. So the value-based pricing is actually based on how much customer values your product. Yeah. Vậy thì cái cách định giá dựa trên giá trị này nó sẽ dựa trên mức độ gọi là mức độ khách hàng đánh giá cái giá trị chênh lệch của sản phẩm của mình là bao nhiêu. So this is a little bit complex and needs, it requires some expertise to use this pricing strategy. Vậy thì cách định giá này nó hơi phức tạp hơn một xíu và nó cần một ít chuyên môn để mà sử dụng cái phương pháp định giá này. So you need to study more if you need to use this strategy. Yeah. Vì thì chúng ta sẽ cần phải học sâu hơn nếu mà chúng ta cần và muốn sử dụng cái phương pháp định giá này. So let's go back to the original slide. Oh, The next one. Okay, next one. Okay. So the advantage of using this strategy is you can get more profitable price than the cost plus strategy. Và lợi thế của cái phương pháp định giá dựa trên giá trị này là nó sẽ cho phép mình có một cái khoản lợi nhuận nhiều hơn so với cái phương pháp định giá là cộng chi phí. So since this strategy is depend on the value of your product, therefore it is better suited for the penetrating the market. Bởi vì cái phương pháp định giá này nó dựa trên giá trị của sản phẩm của mình thì nó cũng sẽ tốt hơn để mà nó sẽ tốt hơn giúp mình thâm nhập thị trường tốt hơn với cái mức giá dựa trên giá trị đó. So this pricing strategy is a better fit with the customer's perspective. Và cái giá thành dựa trên giá trị này nó sẽ phù hợp hơn với quan điểm khách hàng. Okay, next slide. So once you make a decision on your price, then you need to actually penetrate the market. Yeah. Và sau khi đã đi qua cái bước là định giá thành sản phẩm rồi thì sẽ bước sang bước là thâm nhập thị trường. So there are the several penetration strategies.
Và có một số cái chiến lược thâm nhập thị trường khác nhau. And I will just introduce a few of them. Và tôi sẽ giới thiệu một vài cái chiến thuật điển hình. And also you can use one at a time, or you can mix and match. Và đối với cái chiến thuật thì mình có thể sử dụng một cái chiến thuật thôi, hoặc là kết hợp qua lại giữa nhiều cái chiến thuật khác nhau. The most often used strategy is a price adjustment strategy. Và cái chiến thuật được sử dụng nhiều nhất là chiến thuật điều chỉnh giá để mà thâm nhập thị trường. So when you first trying to penetrate entering the market, then you set the price at the lowest level. Then after you enter the market, then you can gradually increase the price. Và đối với cái điều chỉnh giá, cái tự điều chỉnh giá là khi mà bước vào một cái thị trường mới hay là thâm nhập một thị trường thì sẽ ra mắt một cái giá thành thấp, và sau đó khi mà đã qua cái sự không còn mới trong thị trường nữa thì sẽ tăng giá thành dần dần lên để mà. And another penetration tactics is augmented promotional strategy. Và một cái chiến thuật thâm nhập thị trường khác đó là quảng bá gia tăng. This is actually increasing your product and brand awareness to the customers. Và cái cách thức này cái mục đích là để tăng cái mức độ nhận diện của khách hàng về cái thương hiệu của mình, về cái sản phẩm của mình. And another strategy is using a distribution channel. Một cái chiến lược khác đó là sử dụng cái kênh phân phối. And this is one of the most effective and constructive penetration strategy. Và đây là một trong những cái chiến lược thâm nhập thị trường mang tính xây dựng nhất. There are many different types of distribution channel. Và có rất là nhiều cái loại kênh phân phối khác nhau. So you can just pick and choose which ones are right for your product. Mình có thể lựa chọn và xem xét đâu là cái kênh phân phối đúng hay là phù hợp với cái sản phẩm của mình. I will explain more details about distribution channel later on. Lát sau tôi sẽ giải thích chi tiết hơn về các kênh phân phối này. Next slide. Another the strategy is just by improving your product's quality. Một trong những cái cách cái chiến thuật thâm nhập khác là chỉ là bằng cách cải tiến cái sản phẩm của mình. Another penetration strategy is creating the barriers to entry. Một cái cách khác nữa là tạo cái rào cản gia nhập thị trường. Yeah, if your product has a very high entry barriers, then the competitors cannot compete with you. Yeah. Nếu như mà khi mình bước vào một cái thị trường mình có một cái rào cản gia nhập nó rất là cao thì cái khả năng mà cái đối thủ cạnh tranh của mình nó sẽ giảm xuống. So this is depends on your product's strength. Thì cái này nó còn tùy thuộc vào cái điểm mạnh, cái sản phẩm của mình. And another strategy is building a strategic alliances with the partners. Yeah, một cái cách khác nữa là có một kết nối liên minh chiến lược với những cái đối tác khác nhau. So it depends on your product. You can use this strategic alliances. Yeah, về thì tùy thuộc vào các sản phẩm mình sẽ lựa chọn cái cách là liên minh chiến lược với đối tác này. Next slide. These are the other the tactics you can use, and you can read it through. It's easy to understand, so you can read it later on. Và đây là những cái cách khác nữa để về chiến thuật thâm nhập thị trường thì nó được làm theo các nhóm và rất là dễ hiểu, mọi người có thể đọc sau đó để mà mình có thêm những cách để mình lựa chọn là thâm nhập thị trường như thế nào. So depends on your product's nature.
you can use one of these strategies, or you can mix and match several strategies together. Dạ, và chắc chắn là tùy thuộc vào cái tính chất đặc bản chất sản phẩm của mình có thể lựa chọn một trong những cách này hoặc là kết hợp nhiều cách với nhau. Okay, next slide. So how you going to sell your product to the customer? Và sau đó lại vậy thì làm thế nào mình sẽ bán cái sản phẩm của mình đến tay khách hàng? That is the distribution strategy. Và đó là đến với chiến lược phân phối. How actually deliver your products from your hand to the customer's hand. Dạ, làm sao để đi qua cái quá trình để đưa sản phẩm từ điểm sản xuất cho đến khách hàng người dùng cuối. So as you can see on this graph, sometimes you can to sell your product directly to your customer. Yeah, và cái ở bên góc tay phải đó là cho thấy một cái lộ trình đôi khi là mình có thể bán hàng trực tiếp từ sản xuất cho đến trực tiếp khách hàng. Sometimes you can to sell your product to the retailers or to the wholesalers or to the distributor, or you can sell through the agent and broker. Then they'll sell through the wholesale and retailer, these kind of channels. So it all depends on your products. Yeah. Vậy thì ngoài bán trực tiếp khách hàng ra, đôi khi mình sẽ đi qua những cái trung gian như là đơn vị bán lẻ, đơn vị bán sỉ, những cái đại lý, những cái môi giới, và nó sẽ đi qua nhiều cái phân khúc, và tùy thuộc vào cái sản phẩm của mình sẽ quyết định cái kênh phân phối, cái chiến lược phân phối. So the level of this penetration, whether you're going to directly sell to the customer or you are going through these level of the distributors, that depends on your products and price and promotion. Yeah. Vậy thì cái chiến lược phân phối cũng được quyết định dựa trên cái mức độ thâm nhập mà công ty muốn đạt được. Thì cái chiến lược phân phối này nó còn được quyết định một phần nữa bởi ba cái chữ P còn lại của cái hỗn hợp tiếp thị, đó là sản phẩm, giá cả và là quảng bá hay là những cái khuyến mãi. Okay, next slide. Again, the distribution channel is sometimes direct distribution or indirect distribution. You need to pick and choose one of these or combining these. Yeah. Vậy thì cái kênh phân phối nó có những cái loại khác nhau, ví dụ phân phối trực tiếp hay là phân phối gián tiếp, đó là tùy thuộc vào mình sẽ sử dụng một trong hai hay là sẽ kết hợp ứng biến như thế nào đó, những cái cách kênh phân phối. The less level you're gonna have, then the more profit you're gonna have. Và càng ít qua cái tầng lớp kênh phân phối thì mình sẽ càng có nhiều lợi nhuận hơn. Thì cái kênh phân phối nó càng ít và số lượng càng ít thì cái biên lợi nhuận của mình nó sẽ lớn hơn. So as you can see in this graph, the direct sales gonna generate more profits, and you can catch a bigger fish than the going through the chains of channels. Then you are losing some profits. Yeah. Và trong cái hình minh họa ở bên góc tay phải của mình thì rõ ràng là cái kênh bán hàng trực tiếp giữa doanh nghiệp với khách hàng nó sẽ mang lại một cái lợi nhuận lớn hơn đáng kể so với việc đi qua nhiều cái lớp lan kênh phân phối hay là nhiều cái chuỗi các phân phối khác nhau thì sẽ giảm cái lợi nhuận xuống. Okay, next slide, please. Here is another look at how you are going to distribute your product to the customer. Yeah, và đây là một cách nhìn khác, làm cách thức mình sẽ phân phối sản phẩm đến với khách hàng. It depends on the ranges of a channel. It can define as intensive or selective or exclusive distribution. Yeah, và tùy thuộc vào cái mức độ
rộng lớn của các kênh, mình sẽ xác định là nó sẽ chọn là phân phối rộng rãi, phân phối chọn lọc hay là phân phối độc quyền của sản phẩm. So exclusive distribution means exactly you are giving the channels to the exclusivity. So only specific distributor get the rights to distribute your product. So that's the exclusive distribution. Và đối với phân phối độc quyền đó, là khi mà một công ty muốn giao cho toàn quyền một cái đơn vị phân phối nào đó để độc quyền phân phối cái sản phẩm đó, thì đó là cách mình hiểu về cái phân phối độc quyền sản phẩm, là chỉ có một đơn vị gì đó duy nhất được phân phối cho cả một khu vực. And selective distribution means you select ranges of a distributor by you, so you can put your product through that selective distributors. Yeah. Và cái phân phối chọn lọc thì là chính cái công ty sẽ chọn lọc nhất định những cái đơn vị mà họ sẽ muốn phân phối, và chỉ phân phối qua những cái kênh chọn lọc đó thôi, cái đơn vị chọn lọc đó thôi. So the difference between selective and exclusive is selective has a more number of distributor than the exclusive. Và sự khác biệt giữa cái phân phối chọn lọc và phân phối độc quyền đó là cái phân phối chọn lọc nó sẽ có nhiều cái đơn vị phân phối hơn là phân phối độc quyền thì chỉ có một. Intensive distribution is when your product is for the mass marketing or general product, then you use intensive distribution. Và phân phối rộng rãi khi mà chúng ta đang có một cái sản phẩm nó rộng rãi cho thị trường đại chúng và dành cho tất cả mọi người. Đó thì khi đó sẽ cố gắng bao phủ nhiều cái khách hàng trên thị trường nhất có thể. Next slide. The sales metric is a little bit headachy topic. Và đối với cái số liệu bán hàng hay là cái sales metrics thì đó là một cái chủ đề khá là dài, hơi đau đầu một xíu. Does anybody have developed this sales metrics before? Đã có ai trong lớp học của mình đã từng phát triển những cái số liệu bán hàng này chưa? Trong cái doanh nghiệp của mình hay là cái công ty của mình? Yeah. Anybody? Yes. Nobody? Yes. Okay. I will just explain the concept, and we cannot cover the details of each of these. So I ask you, everybody needs to study a little bit by yourselves later on. Và đây là những cái chủ đề rất là dài và từng cái sẽ không thể nói qua hết tất cả được cái chi tiết, nên là mình sẽ nói sơ qua và mình sẽ yêu cầu đòi hỏi mọi người chúng ta sẽ học hỏi, tìm hiểu sâu hơn để mà hiểu sâu hơn về cái số liệu này. So the next week we gonna discuss about the financial planning, and when you develop that financial planning, and you need to use these sales metrics. Và sau cái tuần sau mình sẽ có những cái đi qua vấn đề chi tiết về lập kế hoạch tài chính, và trong kế hoạch tài chính đó mình sẽ bắt đầu sử dụng những cái số liệu bán hàng này. So as you can read here, there is 8 kinds of different sales metrics you may have to develop. Và nếu như chúng ta đọc ở đây thì có 8 cái loại số liệu bán hàng mà chúng ta cần phải phát triển và nên theo dõi. And when you develop these 8 different sales metrics, and these sales metrics should be a quantitative and measurable metric.
Và khi phát triển 8 cái số lượng bán hàng này thì nó nên là những con số mang tính con số cụ thể và nên là đo lường được. Okay, next slide. So here are some tips for developing sales metrics. Và đây là những cái lời khuyên hay là những cái bí quyết để mà phát triển cái doanh số bán hàng. The first and foremost, you need to set the realistic goals. Và điều đầu tiên và là quan trọng trước hết đó là cần phải đặt ra những cái mục tiêu bán hàng thực tế. And also you need to define the clear deadlines and milestones. Mình cũng cần phải xác định các cái thời hạn, các cái thời hạn deadline rõ ràng và các cột mốc quan trọng. That means your sales metric should be time bounded. Đó có nghĩa là cái doanh số, cái chỉ số bán hàng của mình nó nên là có giới hạn về thời gian. And your sales metric should be related to your value propositions. Và cái chỉ số bán hàng của mình nó cần có sự liên quan đối với cái tuyên bố giá trị của mình. And also you need to relate this sales metrics to your defined target segment market. Và cần có kết nối những cái con số bán hàng, chỉ số bán hàng này với cái thị trường mục tiêu của mình. Okay, next slide. This one is the ways of you promoting your product. Và đây là bắt đầu là cái nội dung mà cách thức mình sẽ quảng bá cái sản phẩm của mình. These are the tools that you can use, like direct emails or social networking or face-to-face kind, or some trade shows and events. So all these things are the tools that you can use for promotion. Và tất cả những cái công cụ này là những công cụ mình có thể sử dụng để mà quảng bá cái sản phẩm của mình, từ quảng cáo cho đến gửi email, những cái gọi là cái sự kiện kết nối hay là mạng xã hội. So next, please. So so far you developed the basic informations to develop the marketing plan. Now you can develop how you build the strategy, the choosing your marketing mix. Và đến cái điểm này của quá trình đó là mình đã thu thập những cái thông tin mình cần để xây dựng cái kế hoạch tiếp thị, và đến cái bước này mình sẽ chọn cái hỗn hợp tiếp thị. So in the beginning of this presentation, I mentioned 4 P's of marketing. Và ở cái phần đầu của cái bài nội dung trình bày này thì tôi đã nhắc đến 4 cái chữ P ở trong marketing hay là tiếp thị. What are those 4 P's? 4 cái chữ P đó là cái gì mọi người chúng ta nhớ mà? Everybody already forgot about it? Product, price, place, and promotion. Yeah, great. Yeah, that's it. Product and the place and promotion and the price. Yeah, those are the 4 P's. That's the 4 basic components of the marketing. So marketing mix is how we're going to mix these 4 components together. That's the marketing mix. Và 4 cái chữ P đó như chúng ta nói là product, sản phẩm, price, giá thành, place, địa điểm, và cái cuối cùng là promotion là quảng bá. Thì cái hỗn hợp tiếp thị nó sẽ marketing mix, nó sẽ làm thế nào mình sẽ kết hợp 4 cái chữ P đó, quyết định cái sự kết hợp giữa 4 cái chữ P đó. So when you are trying to decide how you're going to mix these 4 pieces together, then you need to consider some of these factors. Và khi mình quyết định cái cách thức mình sẽ kết hợp 4 cái chữ P đó thì mình sẽ cần, đây là những yếu tố mình cần phải xem xét.
So the choosing media tools, you need to choose those media tools so your target segment use most. Khi mà chọn cái công cụ truyền thông thì mình sẽ chọn cái phương tiện truyền thông mà cái phân khúc mục tiêu khách hàng của mình sử dụng nhiều nhất. And when you doing a marketing campaign, and then you need to put your the messages so that your customer receives it effectively and knows what your campaign messages are. Và khi mà trong một cái chiến dịch tiếp thị hay chiến dịch marketing của mình thì mình sẽ nhắm cái mục tiêu định hình cái mục tiêu thông điệp của mình để khách hàng dễ đón nhận nhất và dễ hiểu nhất về cái thông điệp mình đang truyền tải. As I showed you in the previous slide, you can mix all those different tools like social marketing, direct emails, and other tools. So you can mix and match. Ví dụ như là tôi có trình bày ở cái slide trước và tất cả những cái công cụ phổ biến mà mình sẽ truyền tải thông điệp như là cái email hay là gọi điện hay tất cả những các công cụ đó mình phải kết hợp qua lại khác nhau. Okay, next slide. So this is a very important. When you start your business, you may have to build some kind of partnerships. Và đây là một cái mảng rất là quan trọng. Thì khi mình làm kinh doanh, mình sẽ cần xây dựng một cái mạng lưới đối tác nhất định. Especially if your business is in the remote area or other countries, then you need to use local partners. Với ví dụ đặc biệt là nếu mà cái doanh nghiệp của mình nó là một cái doanh nghiệp ở vị trí địa lý xa hay là nó làm việc với khách hàng địa phương, mình là người nước ngoài. Tức là when you trying to build the partnerships, you may also consider using competitor as your potential partner. Và thậm chí là khi mà mình xây dựng cái mạng lưới đối tác thì mình cũng có thể xem xét các đối thủ của mình như là một cái đối tác tiềm năng. Việt đó. Có không? Qua nó xây à? Chợ đó hả? Okay. So next slide shows you a Starbucks marketing plan, and in this slide you can see clearly how they define their target markets, like men and women aged 25 to 40 years old. That's very specific. Và đây là trong cái slide này cái ví dụ về cái chiến lược về cái kế hoạch tiếp thị, kế hoạch marketing của thương hiệu Starbucks, thì họ rất là chi tiết, có những cái cũng như là về cái khách hàng mục tiêu của họ, những cái con số rất cụ thể như là tuổi từ 25 đến 40. And also you can see on the middle their marketing goals is number driven, and this is a metric driven, and as you can see this is very achievable. So this is very clearly defined. Và ở cái cột ở giữa chúng ta thấy những cái mục tiêu marketing, mục tiêu tiếp thị của họ và được dẫn dắt bởi những cái chỉ số, những cái con số rất cụ thể và rất là dễ dàng hình dung để đạt được. And on the bottom there you can see their pricing strategy and their positioning strategy. Và ở cái cột chiến lược strategy đó, mình nhìn ở cái khung cuối cùng, mình sẽ có thấy được cái chiến lược định giá và cái chiến lược định vị của họ. So also you can see their marketing channels as well. Và bên cạnh đó mình cũng có thể nhìn thấy được những cái kênh tiếp thị của họ ở cái cột là activities. And on the bottom you can see how they gonna measure their success. Và ở cái
ô cuối cùng mình cũng thể nhìn thấy được là cách thức họ sẽ đo lường cái sự thành công của họ qua những cái hình thức gì, cách thức gì. This is a part of their sales metrics I mentioned before. Dạ, đây là một phần những cái về chỉ số, thông số bán hàng mà tôi đã nhắc tới lúc trước về cái sales metrics. So they measure their sales metrics, success factors by daily or weekly, monthly, quarterly, and annually. Dạ. Vậy thì Starbucks họ đo lường những cái sự thành công trong cái thông số bán hàng của họ theo ngày, theo tuần, theo tháng, theo quý và theo năm. So so far we covered the basics of how you can develop the marketing plan. Dạ, và đến thời điểm hiện tại thì chúng ta đã đi qua những cái nội dung làm thế nào mình phát triển được một cái kế hoạch tiếp thị của mình. That the contents of this marketing plan, module 5, looks a little bit academical, but you should be you should understand, and also you need to practice a little bit. Dạ, thì đó là tất cả những cái nội dung của cái phần 5 về kế hoạch tiếp thị của mình. Thì hiện tại đến thời điểm bây giờ thì mọi thứ trong có vẻ là nó hơi mang tính học thuật hay là chuyên môn, nhưng mà đó là những điều mà quan trọng mà mình cần phải hiểu và cần thực hành nhiều hơn. Mình có ý định là kinh doanh cho một cái doanh nghiệp. Again, without the marketing plan, the company fails. Dạ, và xin nhấn mạnh là một lần nữa là nếu không có một kế hoạch marketing, kế hoạch tiếp thị thì công ty đó đang trên đường đến thất bại. Okay, next slide. Here is a good, interesting quotation that Jason Juk says, when you try to create something for everyone, then you end up creating something for no one. Dạ, và đây là câu trích dẫn khá là hay của Jason Juk. Khi mà bạn cố gắng tạo ra một thứ gì đó cho đáp ứng cho tất cả mọi người thì bạn sẽ kết cục là tạo ra một cái gì đó không dành cho ai hết. That means you need to create your product very special to a specific target customers. Dạ, điều đó có nghĩa là chúng ta cần phải tạo sản phẩm ra của mình rất là đặc thù và đặc trưng cho một cái nhóm độ tuổi cụ thể. Okay, any questions so far? Dạ, thì đến bây giờ chúng ta có câu hỏi gì không ạ? Yeah, I'm ready. Okay. Right, then let's start the real meat of this presentation. The module 5 is a little bit headachy, but this one's a module 6. The managing the company is a very breezy topic. Và chúng ta sẽ bước qua phần 6 thì nói về kế hoạch quản trị, thì phần 5 thì nó hơi đau đầu một xíu, thì rất là nhiều cái chi tiết, rất là nhiều cái chuyên môn về chỉ số. Nhưng mà phần này nó sẽ dễ thở hơn, nhẹ nhàng hơn về nói về quản lý công ty. So next slide. This topic, some of the topics is I think Dr. Cho covered, and you can use some of the Dr. Cho's leadership contents, the knowledge into this section. Dạ, thì có một số ý trong đây là nó đã nằm trong cái phần nội dung của giáo sư Cho về lãnh đạo, về cái chủ đề lãnh đạo, thì mà chúng ta có thể ôn lại và áp dụng những kiến thức từ cái phần lãnh đạo của giáo sư Cho để mà mang qua cái phần quản trị công ty, quản lý công ty này. So this module, the managing the company, is about how you compose the management team. At the same time, how you plan for your company's staffing. Dạ, và cái phần này nó nói về cách mình làm thế nào để xây dựng một cái đội ngũ cho công ty của mình và cái kế hoạch mà mình sẽ tuyển dụng về nhân lực, về nhân sự. So this is all about the building the team and the managing the team. And at the same time, how you're going to utilize the resources. Dạ, và
nó sẽ tập trung hoàn toàn vào cái việc là sẽ xây dựng cái quản lý cái đội ngũ quản lý như thế nào, gắn kết cái đội ngũ như thế nào và quản trị những cái nguồn lực trong công ty. Next slide. So I think I mentioned this graph in the beginning of this seminar. Và tôi tin là tôi đã nói về cái biểu đồ này vào cái phần bắt đầu của cái chương trình của mình. But half of the business they closed down within 5 years. Và khoảng nhưng mà con số thống kê thì khoảng 50% doanh nghiệp họ đã đóng cửa hay là đóng cửa hay là phá sản trong vòng 4 đến 5 năm đầu tiên. Only less than 30% startup business survive after 10 years. Và chỉ khoảng 30% doanh nghiệp khởi nghiệp còn tồn tại sau 10 năm. So in order to be successful, you need to build a real strong team. Và để thật sự có thể thành công, bạn cần phải xây dựng một cái đội ngũ rất là mạnh, rất là có năng lực. And at the same time, you need to plan for managing your company's employees. Và đồng thời thì cũng phải có một cái kế hoạch rất là chỉnh chu về việc là quản lý cái nhân viên của mình. So those are the reasons you need to have a management plan. Đó là những cái lý do vì sao mà chúng ta cần có một kế hoạch quản lý. And at the same time, sometimes you make some wrong decisions and you make errors. Và cũng vì là đôi khi chúng ta sẽ có những cái sai lầm và đưa ra những cái quyết định sai. So in order to go back to the routine, the right path, you need some plans in place. Và để khi mà những cái sai lầm hay là những cái quyết định nó bị bất bại đó nó xảy ra thì chúng ta cần có một cái lộ trình để chúng ta có thể như là định hướng quay lại cái lộ trình đúng từ ban đầu theo kế hoạch. Okay, next please. So I think everybody knows what that organizational structure is. Nghĩa là hầu hết chúng ta đã biết một cái cơ cấu tổ chức có nghĩa là gì rồi. So that organizational structure is just showing what kind of roles in your companies represents. Và cái cơ cấu tổ chức nó chỉ đơn giản là nó cho thấy cái the role. So, you mean the role? Yeah, roles. Yes. Cái tổ chức nó chỉ đơn giản là cho mình biết những cái vị trí nào trong công ty nó sẽ đại diện. So the most often times the small businesses they don't differentiate the role between the roles. Và hầu hết đối với các doanh nghiệp nhỏ thì nó sẽ không có sự phân minh rõ ràng giữa các cái vai trò trong tổ chức. So sometimes you can be a president, at the same time you can be a marketing director, and at the same time you can be a operation director. So that's very confusing. Và đôi khi với những công ty tổ chức nhỏ thì một cái người mà vừa là chủ tịch thì cũng vừa là giám đốc điều hành, vừa là giám đốc marketing, thì nó tạo ra một cái sự là mập mờ trong cái vai trò của trong tổ chức. So it's important you need to clearly define these different roles before you start your business. Cho nên rõ ràng là rất là quan trọng để mình xác định những cái vai trò khác nhau trước khi bắt đầu một cái doanh nghiệp.
And another reason you need to clearly define this organizational structure is over time, the structure may change, and also just like trees, these structures may grow. Yeah. Và một trong những cái nguyên do nữa là khi mà qua thời gian cái cấu trúc này nó có thể phát triển và thay đổi, giống như một cái cây, nó sẽ càng có nhiều cái phân nhánh. And also in your the management plan, you need to clearly define the management teams. Và một phần trong kế hoạch quản lý là mình cần phải xác định rõ ràng cái đội ngũ quản lý. Sometimes management teams is composed with the number of executives. Đôi khi là đội ngũ quản lý sẽ bao gồm những cái số những cái nhân viên quản lý nhất định. And sometimes you may need to include the board members and the advisory board members as well. Và đội ngũ quản lý đó phải bao gồm như là người trong ban giám đốc hay ban cố vấn cho doanh nghiệp. So all this putting together, this organizational plan is outlining how your company will operate. Yeah. Vậy thì toàn bộ kế hoạch quản lý này nó sẽ chỉ ra, nó sẽ vạch ra cái hướng và cách mà cái doanh nghiệp của bạn nó sẽ vận hành. Okay, next slide, please. External resources. Okay. So external resources means exactly the resources you gonna have from outside of your companies. Yeah, vậy thì cái nói về cái nguồn lực bên ngoài thì rõ ràng là những cái nguồn lực mà mình sẽ có từ ở bên ngoài tổ chức. So something like professional services, including accounting services or some consultant, all these the resources considered to be external resources. Dạ, tất cả những cái dịch vụ chuyên môn chuyên nghiệp như là dịch vụ về kế toán, dịch vụ về ngân hàng, dịch vụ luật sư hay là tư vấn, thì tất cả cái này được xem như là những cái nguồn lực bên ngoài công ty. And also advisory board is a good example of external resources. Dạ, và như vậy ban cố vấn cũng có thể cũng là một cái ví dụ cho nói về nguồn lực bên ngoài. So, for example, if you start your startup business, then you can hire me as an advisory board for giving you or providing you a kind of the consulting in a management area. Yeah. Ví dụ như nếu mà có ai trong anh chị trong lớp chúng ta khởi nghiệp một cái doanh nghiệp và mời giáo sư Khu để mà làm cái ban cố vấn, thì cái vai trò của giáo sư Khu như một cái nguồn lực ở bên ngoài, cố vấn về cái lãnh đạo, về cái quản lý doanh nghiệp. So it is very important to utilize these advisory board, especially if you start a new business. Yeah. Cho nên là cũng rất là quan trọng để mình tối ưu hóa những cái sự hỗ trợ từ ban cố vấn này, đặc biệt là khi mình bắt đầu một cái doanh nghiệp mới. Okay, next slide. This is another part of your management plan. The personnel staffing plan is one of the most important part of your management plan. Và đây là một cái phần khác của một kế hoạch quản lý, và kế hoạch quản lý nhân sự, một trong những phần quan trọng nhất của kế hoạch quản lý. So this staffing plan or personnel management plan includes
whether you're gonna use contract based person or freelancers or part-time or full-time, you need to lay out all these plans in your management plan. Và trong kế hoạch quản lý nhân sự này mình sẽ quyết định những cái yếu tố như là cái hình thức nhân viên mình sẽ làm việc, như là nhân viên hợp đồng hay là những người làm việc tự do, hay là nhân viên thời gian hay bán thời gian, hay là kết hợp giữa nhiều cái hình thức nhân viên khác nhau. And you also need to lay out how you're going to provide the money to staff those internal and external resources. Và rõ ràng là cũng cần phải vạch ra một cái layout chi tiết về cái chi phí mà mình sẽ bỏ ra để mà quản lý cái lượng nhân viên đó và cái nguồn lực đó. That includes the salaries and the cost of providing benefits, and at the same time, if there is any other benefit and fringes you need to provide, then you need to cost them. Tất cả những chi phí như là lương cơ bản, những cái phúc lợi, những cái bảo hiểm thì nó cần được liệt kê ra hết như một cái chi phí cho cái phần quản lý. Do they have workers' compensation insurance in Vietnam? Yes. Okay. All right. So if you do have it, then you need to add that items as well. Tất cả những cái chi phí liên quan tới như là đền bù như thất nghiệp cho nhân viên, hay là tất cả những cái khoản chi phí bảo hiểm đó thì cần phải tính toán vào chi phí của quản lý. Okay, next slide. So this is an example of how you're going to cost all those costings incurred by your staffings. Đây là một cái ví dụ về cái bảng tính những cái chi phí về quản lý nhân sự, những cái tổng chi phí mình cần có trong cái kế hoạch quản lý. So as you can see, all the costs incurred by production staff, sales and marketing staff, and other admin staff by yearly basis, like year 1, 2, 3, 4, 5. So you need to develop this plan at least for the first 3 years. Như là trong cái hình cái ví dụ cái bảng tính này mình sẽ thấy là những cái chi phí ở các mục là chi phí cho nhân viên sản xuất, nhân viên sale, nhân viên tiếp marketing, nhân viên admin, thì tất cả những chi phí này nó được thể hiện trên cái cơ sở là kế hoạch nó thể hiện trên năm 1, năm 2, năm 3. Thì cái kế hoạch quản lý nhân sự đó nó cần phải có một cái plan ít nhất là 3 năm. So when you look at in the right, in the middle of right hand side, you can see all these chief officers. These are the executive teams. Ở bên tay phải thì mình nhìn cái cột bên dưới thì nó có tất cả những cái liên quan tới đội ngũ quản lý, các mảng quản lý nữa, cái chi phí dành chi trả cho những người quản lý. So this is an example. What is the lady? She asked a question about the giving money fundings to the companies. When she look at the business plan, these are the levels of the person, the team members. She needs to look at what kind of people are they. Ví dụ như quay ngược lại với cái câu hỏi cô Thủy hỏi về cái áp dụng những cái nội dung mình học thì cái về kế hoạch quản lý này là cũng chính là cái cô có thể áp dụng để mà đánh giá những cái startup mà mình sẽ đầu tư, như là nhìn vô cái bảng kế hoạch quản lý của họ có những cái loại nhân viên gì sẽ có trong cái startup đó, những cái vai trò, những cái nhân lực. So I will discuss more next week.
Dạ, thì tôi sẽ giải thích thảo luận nhiều hơn tuần sau. Next slide. I showed you this chart before. The top 20 reasons the startup fails. Number 3 reason is the companies they don't have right teams, so that they close down the business. Dạ, và đây là một cái thống kê mà tôi đã cho mọi người xem ở trước đây, thì cái yếu tố hàng đầu thứ 3, một trong những cái lý do mà một cái startup nó thất bại, đó là không có một cái đội ngũ đúng người. So especially the executive team is very important for the success of the business. Và đặc biệt là đội ngũ quản lý là những lực lượng nòng cốt quan trọng cho một cái doanh nghiệp thành công. And when you look at in the middle of it, and there is a disharmony on teams and investors. That's another big failure factor. Yeah. Và ở cái phần ở khoảng giữa có một cái lý do thất bại, đó là cái sự hòa hợp hay là bất hòa giữa trong đội ngũ, hay là giữa đối với các nhà đầu tư. Đó cũng là một trong những lý do khiến một cái startup thất bại. Okay, next slide. Then how you are going to build the team for your startup company? Vậy thì làm thế nào cách chúng ta để xây dựng đội ngũ cho startup của mình? So it begins with you. Và tất cả đều bắt đầu là từ chính mình. So it is most important the person. You are the most important person for the success of your business. Yeah. Thì trong một cái doanh nghiệp, cái khởi nghiệp đó, thì bạn là cái nguồn lực quan trọng nhất, nòng cốt nhất cho cái doanh nghiệp startup của mình. So here is some statistics. If the founder of the business has a high self-awareness, then there is a 65% that business is gonna success. Nhờ có một cái khảo sát, cái kết quả nghiên cứu cho thấy là nếu như một cái người mà dẫn dắt cái doanh nghiệp startup đó, họ có nhận thức về bản thân cao, nó sẽ dẫn đến cái kết quả là cái hiệu suất và cái sự thành công của doanh nghiệp nó sẽ cao hơn 65% cao hơn. So you build a team with a high who has a high self-awareness. Yeah. Thì mình xây dựng một cái đội nhóm mà có cái nhận thức về bản thân cao. The second thing is you need to hire action takers who can get the job done. Và điều thứ hai, để mà xây dựng đội ngũ thì mình cần thuê những người mà biết hành động và có thể hoàn thành được công việc. Sometimes there are people who just think but not doing it at all. So if you hire that kind of a person, then there is a great possibilities your company is gonna fail. Yeah. Đôi khi là có những người họ chỉ nghĩ nhiều, ý tưởng nhiều nhưng mà không thể thực hiện được, không có đưa vào hành động. Thì nếu mà doanh nghiệp chúng ta thuê những người đó thì khả năng xác suất thất bại nó sẽ cao. Okay, next please. And also when you trying to build a team, then you start with a small size and build the bigger team gradually. Yeah. Và đặc biệt là khi mà xây dựng cái đội ngũ thì bắt đầu ở một cái mảng nhỏ và dần dần mở rộng cái đội ngũ ra theo thời gian. But keep in mind, when you build a team, you need to look at the long-term vision, not the short-term. Và đặc biệt là khi mà xây dựng đội ngũ thì hãy cũng nhìn theo cái at the same time, you need to look at the big picture, entire organization structure in mind.
Và đồng thời thì cũng luôn nhớ đến cái bức tranh lớn về cái cơ cấu cấu trúc của tổ chức khi mà xây dựng đội ngũ. And it is also important. You need to write down all the different departments. Và Go cũng ahead. quan trọng là mình cần phải viết ra tất cả những cái bộ phận khác nhau của cái doanh nghiệp của mình. So as you can see in this cartoon, you start with yourself alone, then you add one more people, and you add more staff. So gradually you build the big teams. Thì như cái hình hoạt họa minh họa ở cái cuối slide thì ban đầu mình chỉ bắt đầu với một cá nhân là chính mình là chủ thôi. Sau đó mình sẽ dần dần thêm 1-2 người theo đó và dần dần xây dựng một cái đội ngũ nó mạnh và nó nhiều người hơn. Next slide. When you build a team, you need to bring the people who understands the importance of customer services. Và khi mà xây dựng đội ngũ thì mình muốn quy tụ những cái người hiểu được tầm quan trọng của dịch vụ khách hàng. Because every business is about to providing customer service. Bởi vì tất cả doanh nghiệp đều liên quan tới việc là cung cấp dịch vụ khách hàng. So when you bring the new people in, then you need to bring the people who are honest. Thì khi mà xây dựng một cái đội ngũ mà quan trọng với khách hàng thì cần quy tụ những người là người trung thực, chân thành. And when you start a small business, oftentimes you bring your family members and friends to your business, but it's very risky. Nhưng mà khi mà những cái doanh nghiệp nhỏ, chúng ta có xu hướng là sẽ mang bạn bè, người thân của mình làm như là nhân viên của tổ chức, thì đó là cũng một trong những cái rủi ro, một cái nguy hiểm khi mà làm việc là trong doanh nghiệp. Next slide. So the building your company's team member is like building the sports team. Cái việc xây dựng một cái đội ngũ cho doanh nghiệp của bạn này nó có thể được xem như là xây dựng một cái đội thể thao, một cái team thể thao. So for example, like a soccer team, there is a coach and 11 players. Each player has a different roles. Ví dụ như một đội bóng đá thì họ sẽ có một cái người huấn luyện viên và có 11 cái người chơi ở trong đội, và mỗi người sẽ có một cái vai trò khác nhau và cụ thể. It's the same thing. In the company, everybody has their roles, which is different. Cũng tương tự như vậy, trong công ty thì mỗi người sẽ có một cái vai trò riêng của họ. So when you hire the new people, make sure you bring the person who knows the job. Nên khi cái nhân lực, cái doanh nghiệp thì hãy đảm bảo là hãy thuê đúng cái người mà biết cái công việc của họ. And also when you hire new people, to look at whether the new people have a learning ability. Và khi mà một trong những yếu tố mà cần để ý đến là khi mà tuyển thuê dụng người mới thì họ phải xem là họ có khả năng học hỏi hay không. And when you're building a team, you never lose sight of your driving force, which means who are the most important person in your company. Và khi mà xây dựng đội ngũ thì cũng đừng luôn để ý đến để ý xem là đâu là cái nhân lực nòng cốt, là nhân vật chủ chốt trong doanh nghiệp của mình. Okay, next please. So when you build the team, there is 5 things you need to consider.
First one is training. Second one is you need to understand the personality. And go ahead, translate. Dạ, và khi mà xây dựng đội ngũ thì có 5 điều mình cần cân nhắc đến là thứ nhất là đào tạo, thứ hai là hiểu về các nhóm tính cách. And third thing, which is the most important thing, you need to delegate the roles to the people. Yeah. Và thứ ba và cũng là điều quan trọng nhất là mình cần phải giao việc hay là phân chia những cái vai trò cho các nhân viên. And the other two, the factors you need to consider is characteristics of the leader. Yeah. Một trong những cái yếu tố khác mình còn xét nhìn là những cái tố chất của người lãnh đạo. I think these things, the characteristics of a leader, these things are already covered by the Dr. Cho during the leadership session. Khi mà nói những cái tố chất về lãnh đạo hay là những cái đặc tính tốt thì nó đã được nhắc đến và được học trong phần lãnh đạo của giáo sư Cho. The important things you need to remember is none of us is as smart as all of us. Dạ, và điều quan trọng mà mình cần ghi nhớ đó là không ai trong chúng ta thông minh như tất cả chúng ta. Which means the team is better than one person. Dạ, thì đó có nghĩa là một cái đội ngũ với nhiều cái đầu luôn tốt hơn là một người. Next slide. These are the details of those 5 things that you need to consider when you build a team. Yeah. Đây là những cái khía cạnh mà mình cần phải cân nhắc đến khi mà xây dựng một cái đội ngũ. So training is always an important factor you need to consider. Yeah. Đào tạo là một cái mảng quan trọng mình chắc chắn phải xem xét đến. You always need to train the new person. Yeah. Mình luôn luôn cần phải đào tạo một cái người mới. So training takes time. So also it needs money. Yeah, và cái việc đào tạo thì là mất thời gian và nó cũng cần có chi phí. So training ensures you build a foundation for the success of your business. Yeah, việc đào tạo nó sẽ đảm bảo chúng ta xây dựng một cái nền tảng cho cái sự thành công của doanh nghiệp. Another factor is understanding the personalities of the people. Và một trong những cái yếu tố khác là mình hiểu về cái tính cách của các nhóm người của những người khác nhau. So different personality types require different management approaches. Mà tất cả những cái nhóm tính cách khác nhau sẽ đòi hỏi những cách tiếp cận quản lý khác nhau. I think this is a little bit the strange and new terminologies called Mbti. Yeah. Và đây là một cái loại trách nhiệm về tính cách là chúng ta cũng có biết là MBTI. So this Myers-Briggs, these two people, they created some kind of indexes. Yeah. Và cái bên tổ chức Myers-Briggs này họ cung cấp cho chúng ta một cái chỉ báo về tính cách. The next slide, please. This is the actual MBTI, the personality types. On your right hand side, there is a 16 different types. Yeah. Đây là những cái nhóm của cái tính cách MBTI, những cái nhóm tính cách khác nhau, và bên tay phải chúng ta là có khi mà theo cái chỉ số đó mà làm trách nhiệm thì nó sẽ ra là 16 nhóm tính cách. So actually, there are 4 groups of the types. Yeah, và có 16 cái tính cách đó thì sẽ có 4 nhóm chính. And each type is divided by 2 more detailed types.
Và mỗi nhóm thì sẽ được chia làm hai cái nhóm nhỏ khác cụ thể hơn. And then they combine each types all together and resulted in 16 different types. Và 4 cái nhóm tính cách này với những cái tính cách nhỏ khi mà kết hợp lại với nhau thì sẽ ra được là 16 cái tính cách khác nhau của con người. These are the types, these are the indexes that the Google, Facebook, Amazon, and Microsoft, the big Silicon Valley companies used when they hired the new people. Và đây là những cái chỉ số về tính cách mà tất cả những ông lớn ở tại thung lũng Silicon ở Mỹ như là Amazon, Google, Facebook, tất cả những ông lớn về công nghệ đều sử dụng khi họ tuyển dụng người, họ sẽ xem cái chỉ số tính cách này. And sometimes I don't know whether these days they have IQ tests, and some of the IQ test questions use one of these the MBTI types. Và hiện nay có rất là khá nhiều công ty họ cho làm bài khi mà tuyển dụng họ cho làm bài IQ, kiểm tra IQ, thì trong những cái câu hỏi của IQ đó nó có cả những câu hỏi về tính cách ở trong lòng vô cái bài đó. So for example, the type ISFJ, which means introverts and sensors and the feelers and the judges, the person who has these four the personalities, they are the most common types, like 13 or 14%. Yeah. Ví dụ như là cái nhóm người đầu tiên là ISFJ, những người được cái chữ cái đầu tiên nó tượng trưng cho là người hướng nội, chữ S là người cảm biến, chữ F là người cảm nhận, chữ J là người thẩm phán, là nó tạo thành một cái nhóm tính cách là hiện tại là phổ biến nhất ở trong dân số là khoảng 14%. So you can read the details of each types, and you can think what kind of personalities you have. Thì mình có thể đọc những cái nhóm tính cách dựa trên những cái chữ cái này và mình biết được là có cái người đó hay là chính mình có những cái tính cách gì. So I just give these examples to let you know. Sometimes the big companies they use this MBTI indicator to hire their new employees. Tôi chỉ đưa ra cái ví dụ này để cho chúng ta biết là rất là nhiều công ty lớn họ sử dụng cái chỉ số về tính cách này để mà quyết định cái thuê tuyển dụng một người nào đó. So just to use this as a reference. Nên hãy xem đây như là một cái tham khảo, một cái tài liệu tham khảo. Okay, next slide. This is a very, very important things, and you need to remember this. Và đây là cái phần quan trọng nhất mà mình cần phải ghi nhớ. And as a business leader, you need to do this, delegating the roles. Và là lãnh đạo doanh nghiệp thì mình cần phải làm cái điều này, nên mình cần phải phân chia các vai trò. So the delegation means you fully hand over the ownership of a task or a project to your staff. Và giao việc nó có nghĩa là mình trao cho đầy đủ quyền đảm nhận một nhiệm vụ hay là một dự án cho nhân viên. So this delegation depends on your company's transparency and your trust to your employees. Và cái khía cạnh giao việc này nó phụ thuộc vào cái tính minh bạch và cái sự mức độ tin tưởng của mình trong doanh nghiệp đối với nhân viên. So on the bottom of this slide, there are 4 different type of leader style. Và ở góc phải của cái slide này nó có 4 cái phong cách lãnh đạo. There are 4 different style: telling, selling, and participation and delegation. Có 4 cái nhóm lãnh đạo như là kiểu như là telling,
chỉ việc, giao việc, rồi tham gia, rồi giao việc, selling. The telling leadership is a kind of the person who directs the person. You need to do this, you need to do this, so he directs the person. Và đối với các phong cách lãnh đạo là telling hay là kiểu như là chỉ việc, có kiểu như không, kiểu như chỉ thị, như ra lệnh là cho nhân viên là hãy làm điều này, làm điều kia. The selling, the leadership style is they trying to explain to their staff, and he coaches his staff. Yeah. Và cái người mà phong cách lãnh đạo là selling thì họ sẽ cố gắng giải thích cho nhân viên của họ và kiểu như huấn luyện nhân viên của họ rất là chi tiết kỹ càng. And the participation style, this kind of a person, they trying to collaborate with their staff. Và đối với người phong cách lãnh đạo hợp tác hay participation thì họ sẽ muốn hợp tác cùng làm việc với nhân viên của họ. And the delegation style is the leader actually empower their staff. So this is the best leadership style. Yeah. Và đối với phong cách lãnh đạo delegation hay là giao việc thì họ, như người lãnh đạo họ sẽ giao quyền và truyền cảm cho cái nhân viên của mình, thì đây là cái phong cách lãnh đạo tuyệt vời nhất, hay nhất. And next slide. And also, as a leader, you need to learn to be persuasive. Dạ, và khi mà là người lãnh đạo thì mình còn phải học cách thuyết phục. What this means, persuasive is actually you need to be a effective communicator. Dạ, và thuyết phục có nghĩa là mình cần phải có một cái kỹ năng giao tiếp tốt và xuất sắc. I think during the leadership seminar by Dr. Cho, you heard many times what the effective communicator means. Yeah. Và tôi tin là trong cái phần về lãnh đạo của giáo sư Cho thì chúng ta đã nghe rất là nhiều về cái giao tiếp hiệu quả trong cái phần lãnh đạo. So to be a good leader, you have to be a good listener. Và để là một người lãnh đạo tốt thì chúng ta cần phải là một người lắng nghe tốt. And also to be a good leader, you have to be polite, and you have to be compassionate. Và một người lãnh đạo tốt thì chúng ta cũng cần phải lịch sự, trắc ẩn, có lòng trắc ẩn. So you have to lead by example. Mình cũng sẽ dẫn dắt bằng cách làm gương. Next slide. So here are the few things when you manage your new the employees. Cũng đây là cũng một số điều chúng ta cần xem xét khi mà đào tạo nhân viên mới. These things are the basic things you need to consider. Đây là những điều cơ bản mình cần xem xét. The first thing is you have to expect the new employees' roles are going to be changed gradually. Điều đầu tiên là chúng ta có thể kỳ vọng là cái vai trò của những nhân viên mới sẽ thay đổi theo thời gian. So this means you need to expect some continual improvements of your employees. Điều này có nghĩa là mình sẽ kỳ vọng có những cái sự tiến bộ, phát triển dần dần ở trong nhân viên của mình. So this probably a good parameter to measure the success of new employees. Và đây cũng là một cái thứ có thể đo lường tốt về cái sự thành công của một nhân viên mới. So I think the lady, I forgot her name. She had a training programs.
for the some startup companies. So she can measure their training programs of success based on these things, the continual improvements of her the companies or students or Yeah. Ví dụ như nói về có cái ví dụ như là cái trường hợp của cô Thủy nói về cái dịch vụ training của cô, thì cái chuyện mà kỳ vọng cái sự thay đổi có thể dùng như là một cái biện pháp đo lường cho cái sự như là cái đo lường ở đây là mình sẽ đo lường cái sự tiến bộ dần dần liên tục của nhân viên trong tổ chức hay là của những cái người học. And also you need to get some feedback from your employees. Và đồng thời mình cũng cần có cái đón nhận cái phản hồi từ cái nhân viên. And when you hire new people, you need to hire early enough so that they can come on board as soon as possible. Và khi mà thuê mình cũng phải tìm những cái ứng viên phù hợp và để họ có thể được đào tạo nhập môn sớm. Next slide. These are the things when you hire new employees. These are the things you need to do. Like you need to introduce your companies and your staff to new people, and also you need to create some policies. These are the things you need to do. Thì đây là những điều mà đầu tiên mà chúng ta cần phải làm khi mà có nhân viên mới, như là giới thiệu nhân viên với tổ chức, có những cái chính sách hay là kết nối giữa những cái nhân viên với nhau. Next slide. This is a little bit the difficult to do, the managing company culture. Yeah. Ở đây là một trong những cái điều mà khá là thách thức ở trong một cái quản lý, đến với quản lý là quản lý văn hóa doanh nghiệp. For the small businesses, it may not be applicable, but still you need to create some company culture, which is environment. Yeah. Về vấn đề văn hóa doanh nghiệp có thể là không thực sự áp dụng quá sâu đối với doanh nghiệp nhỏ, nhưng mà chúng ta vẫn cần phải có một cái văn hóa doanh nghiệp, hay là hiểu là cái môi trường làm việc, cái môi trường của doanh nghiệp. So the culture includes your workplace environment, at the same time the characteristics of personalities, all these are things, and your company structures and your company business processes, all these are things are included in the culture. Yeah. Tất cả những cái gì mà liên quan tới văn hóa có thể được xem bao gồm như là cái môi trường làm việc, những cái tố chất, cái đặc tính của nhân viên của công ty, hay là những cái cách làm việc của tổ chức. Tất cả những cái được xem như là văn hóa của một cái doanh nghiệp. So the managing your company culture, the first thing you need to do is empowering your team members. Và trong quản lý văn hóa doanh nghiệp thì cái điều đầu tiên chúng ta cần phải làm đó là trao quyền cho cái thành viên nhóm. And also another important thing is keep the right balance between setting rules and having flexibility. Và điều quan trọng khác nữa là giữ có cái sự linh hoạt và giữ cân bằng cái việc thiết lập quy tắc và có sự cái linh hoạt. Next slide. This is the things to transitioning from the small size of business to a medium size to a large size. Yeah. Thì đây là cái điều để làm thực hiện khi mà chuyển tiếp phát triển từ một cái doanh nghiệp quy mô nhỏ sang một cái doanh nghiệp quy mô vừa. So these are the things you need to do. The documenting processes and
developing organizational structure and some specializing task, and also some systematic planning. These are the things is required for the transitioning process. Tất cả những cái như là ghi chép, những cái ghi chép về quy trình, phát triển cơ cấu tổ chức, hay lập kế hoạch một cách có hệ thống, thì đây là tất cả những điều cần có để chuyển tiếp phát triển giữa quy mô nhỏ đến lớn. Next slide. So recapping the managing company, the first thing is you need to stick to your vision. Tóm tắt lại về cái việc của quản trị công ty đó, đầu tiên là giữ vững tầm nhìn của công ty. And you make most maximization resources what you got. Và tối ưu hóa với tất cả tối ưu hóa khi mà quản lý với tất cả những cái nguồn lực mình có. And to be a effective leader, you need to be a effective communicator. Và để là một người lãnh đạo hiệu quả thì chúng ta cần phải là một người giao tiếp hiệu quả. So and also by delegating the roles, you manage your time effectively. Và đồng thời là bằng việc là phân chia các vai trò thì chính người lãnh đạo cũng đang quản lý thời gian của người lãnh đạo cách hiệu quả. And at the same time, you always need engaging employees. Và đồng thời chúng ta cũng cần giống như là có cái sự tương tác liên tục với nhân viên của tổ chức. So that means you need to keep your employees motivated. Điều đó có nghĩa là chúng ta giữ cho cái sự nhân viên luôn được có cái sự thúc đẩy, có sự khích lệ. And also you need to know when and how to reward your employees. Rồi cũng biết được cái thời điểm đâu là khi nào là phù hợp để mà tưởng thưởng cho nhân viên. So this concludes this module, and if you have any questions so far. Đây là cái tóm tắt lại cho cái nội dung về quản lý doanh nghiệp của chúng ta ở đây. Thì hiện tại chúng ta có cái câu hỏi gì không? Có câu hỏi gì chúng ta chưa kịp đặt ở phần trước hay là phần này? And I think for the next week's session, I ask everybody be ready to discuss the business plan and read those two sample business plan carefully, and trying to understand those two sample business plan, and also the financial planning sections. There are some accounting terminologies. If you are not familiar with those terminologies, like income statement, balance sheets, and cash flow, please study a little bit by yourself and familiar with those terms, and then I will spend most of the times to discuss the business plan next week. Để đến thời điểm này là chắc chúng ta một số người trong lớp chúng ta đã có những cái kế hoạch kinh doanh, thì qua tuần sau chúng ta sẽ xem những cái kế hoạch kinh doanh mẫu cùng nhau thảo luận, phân tích, và sẽ có cái phần về lập kế hoạch tài chính, thì nó sẽ có rất nhiều cái thuật ngữ về tài chính, về kế toán, thì chúng ta có thể xem qua trước để hãy làm quen, và sẽ bắt đầu thì có thời gian sau đó là thảo luận về những cái kế hoạch kinh doanh. Any questions?